Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 13, sau khi cho Sóc Biến đi dò xét tình hình, rất nhanh, Tần Vũ và hai huynh đệ của mình đã nắm được một chút thông tin về Hoàng Thành. Thời gian trôi qua, ở tại trang viên bên trong Khơ Lan giới, lúc này Bạch Linh đang chuẩn bị hạ sinh ra đứa con trong bụng mình. Bởi vậy, ở bên ngoài, tất cả mọi người đều vô cùng hồi hộp chờ đợi, nhất là Tiểu Hắc, anh ấy đứng ngồi không yên. Thế nhưng cũng trong lúc đó, Tần Vũ rốt cuộc cũng liên lạc được với Tông Quật. Bởi vậy, họ đã hẹn nhau gặp mặt tại một nơi vắng vẻ. Và rất nhanh, đến thời gian đã hẹn, Tần Vũ cùng hai huynh đệ của mình liền đi tới một khu rừng vắng vẻ. Sau đó, khi họ tới, Tông Quật cũng có mặt. Lúc này, sau khi mọi người gặp nhau, Tông Quật rất vui mừng, thế nhưng Hắc Vũ thì lại không như vậy. Sau một hồi nói chuyện, anh ấy rất tức giận. Bởi vậy, mặc kệ sự ngăn cản của Hầu Phí và Tần Vũ, cầm trường thương trong tay, Hắc Vũ đã liền lao thẳng về phía Tông Quật mà đánh. Và tất nhiên, Tông Quật không muốn động thủ, bởi vậy hắn ta chỉ thủ thế mà thôi. Trước tình hình đó, Tần Vũ đã liền đi tới và ngăn cản hai người lại. Sau đó, mọi người cùng nhau bình tĩnh nói chuyện, Tông Quật cũng kể lại sự tình cho ba huynh đệ Tần Vũ cùng nghe. Cuối cùng, khi mọi người đã phần nào hiểu ra lý do bằng ma hoàng truy sát Tiểu Hắc, thì Tông Quật cũng liền cáo từ và rời đi. Tiếp theo, ba huynh đệ cũng trở lại bên trong Khơ Lan giới. Và ngay khi trở về, Tiểu Hắc đã liền nhận được tin vui khi Bạch Linh đã hạ sinh một nữ tử. Có một điều đặc biệt, nữ tử này lại rất giống Tiểu Hắc lúc nhỏ. Trên người đứa bé đó khoác lên một màu xanh huyền bí, điều này làm Tiểu Hắc vô cùng hạnh phúc. Thời gian trôi đi, bên trong Khơ Lan giới, Tần Vũ sau một thời gian tu luyện, rốt cuộc đã có đột phá. Còn cô nhóc con gái của Hắc Vũ, khi lớn lên, nàng vô cùng xinh đẹp và đáng yêu. Khi biết Tần Vũ đã tu luyện xong, nàng liền đi tới tìm Tần Vũ để chơi cùng. Và cũng trong lúc đó, ở bên trong lao tù, Tông Quật rất nhanh đã đến thăm sư tỷ của Bạch Linh. Lần này, ông muốn đem Bạch Linh tới gặp huynh đệ Tần Vũ. Bởi vậy, nghe Tông Quật nói như vậy, rất nhanh Bạch Linh đã đồng ý. Thời gian trôi qua, Tông Quật như đã hứa, ông cũng mang sư tỷ của Bạch Linh tới. Thế nhưng sau đó, sự tình lại một lần nữa phát sinh. Sau khi Tông Quật tới thì người của Bằng Ma Hoàng là Bạch Phượng và Ngao Khô cũng đi theo. Chính vì thế, bọn họ đã liền bắt Bạch Hinh, sư tỷ của Bạch Linh đi. Và để đòi lại người trong tay của tên kia, ngay lập tức Hắc Vũ đã liền lao lên. Thế nhưng đáng tiếc, anh ấy đã liền bị đối phương chém bay ngược lại. Lúc này, bên phía địch nhân có hai người, bởi vậy Tần Vũ cùng Hầu Phí và Hắc Vũ rất nhanh đã liền tấn công về phía họ. Cầm trường kiếm trong tay, Tần Vũ đã liền lao về phía Ngao Khô mà đánh. Còn Hầu Phí, lúc này đây, hư ảnh khổng lồ của anh ấy cũng liền hiện ra, trong không trung, hư ảnh liên tục gào thét, sau đó đánh về phía Bạch Phượng. Có thể nói, trận chiến lúc này là vô cùng căng thẳng, trước sức mạnh của một tên bát cấp yêu đế, Tần Vũ đã phải chịu yếu thế một chút. Mặc dù vậy, Tần Vũ cũng chưa đánh hết thực lực của mình. Trong tay anh ấy, trường kiếm liên tục huy vũ, ánh mắt cũng liền quan sát xung quanh. Còn Hầu Phí, anh ấy trong trạng thái cuồng bạo thì vô cùng mạnh mẽ. Trong không trung, mỗi lần cầm thét, hắc côn trong tay lại đánh tới đối thủ của mình. Tuy nhiên, trong lúc mọi người đang giao chiến vô cùng ác liệt, thì ở trên bầu trời lúc này lại đột nhiên phát sinh biến hóa. Nương theo đó, từ trên trời cao, bóng dáng của Bằng Ma Hoàng đã liền xuất hiện. Ngay lập tức, ông ta liền phóng công kích về phía Hắc Vũ. Rất may, Hắc Vũ đã kịp thời né tránh, bởi vậy anh ấy cũng không gặp phải thương tổn gì. Thế nhưng, Bằng Ma Hoàng vẫn chưa dừng lại. Trong không trung, thân thể hắn ta liền xoay tròn, sau đó lực lượng bộc phát, một quả cầu mang theo năng lượng mạnh mẽ đã liền phóng về phía Hắc Vũ. Và đối diện với nó, cầm trường thương trong tay, Hắc Vũ đã liền lao về phía Bằng Ma Hoàng và phá tan đi quả cầu năng lượng kia. Sau đó, anh ấy cũng liền cầm trường thương lao về phía Bằng Ma Hoàng và cùng hắn ta giao chiến vô cùng kịch liệt. Có thể nói, trận chiến lúc này là vô cùng căng thẳng. Trong không trung, trường thương trong tay Bằng Ma Hoàng cùng Hắc Vũ liên tục va chạm, từng vụ nổ lớn theo đó cũng bạo phát, tiếng leng keng làm nơi đây rung động kịch liệt. Còn ở phía xa, Tần Vũ cùng Ngao Khô cũng đang chiến đấu rất ác liệt. Trong tay hai người, trường kiếm cùng chiến chùy cũng liên tục va chạm mạnh mẽ. Bên cạnh, Hầu Phí cùng Bạch Phượng cũng giao chiến rất ác liệt. Trong không trung, công kích cũng phóng thẳng về phía đối thủ. Lúc này đây, tình hình chiến đấu giữa hai bên là vô cùng ác liệt. Có thể nói, cho dù đứng trước thủ cấp cùng bát cấp yếu đế, thế nhưng huynh đệ Tần Vũ vẫn không sợ hãi, công kích cứ thế lao lên đánh về phía địch nhân trước mắt. Và liệu rằng bên nào sẽ giành được thắng lợi? Theo dõi kênh để biết thêm diễn biến tập sau nha. Đến đây thì hết tập 14/5 tinh thần biến. Xin chào và hẹn gặp lại!